Một ngành công nghiệp chuyên cung cấp các sản phẩm và dịch vụ chứng nhận là phù hợp với người Hồi giáo, gọi tắt là Halal, đang phát triển nhanh trên thế giới. Tuy nhiên, các doanh nghiệp Việt Nam vẫn đang đứng ngoài thị trường rộng lớn và tiềm năng này. Biên tập viên Anh Thư với những dẫn chứng cụ thể sẽ giúp chúng ta hiểu rõ hơn thế nào là các sản phẩm Halal và giải pháp để tiếp cận thị trường này trong Kết nối nông sản ngày hôm nay. Đầu tiên, có lẽ chị Anh Thư hãy giúp định nghĩa để quý khán giả có thể hiểu rõ hơn thế nào là các sản phẩm và dịch vụ Halal. Một khái niệm tôi nghĩ rằng là nhiều người Việt Nam của chúng ta vẫn còn khá là lạ lẫm. Vâng, chính xác thế ạ. Tôi nghĩ vì Halal theo ngôn ngữ Ả Rập thì có nghĩa là hợp pháp và cho phép. Bởi vì người Hồi giáo thì họ chỉ sử dụng những sản phẩm trong cái điều kiện của họ. Đó là bao gồm những nhóm thực phẩm và phi thực phẩm. Thì chị cũng biết là như gia cầm, rồi các cái sản phẩm không phải là thịt lợn, rồi dược phẩm, mỹ phẩm và những cái sản phẩm chăm sóc sức khỏe mà có chứng nhận Halal theo luật đạo Hồi. Vâng, vậy thì tiềm năng của Việt Nam chúng ta đối với thị trường Halal này là như thế nào ạ? Ở Việt Nam chúng ta thì có khá nhiều các sản phẩm đáp ứng được thị trường này như là trà, cà phê, hạt điều hay các loại gia vị và trái cây. Tuy nhiên điều tôi muốn nói ở đây đó là Việt Nam chúng ta có tiềm năng nhưng có vẻ như các cái doanh nghiệp trong khi các nước thì đang khai thác mạnh cái thị trường này nhưng có vẻ doanh nghiệp Việt thì đang đứng ngoài cuộc. Có thể thấy rõ điều này tại hội chợ triển lãm Halal quốc tế Malaysia 2019 vừa diễn ra tại Kuala Lumpur. Ghi nhận từ nhóm phóng viên thường trú Hữu Hưng, Mạnh Hà. Có trên 1.000 doanh nghiệp đến từ 70 quốc gia và vùng lãnh thổ tham gia vào hội chợ triển lãm Halal quốc tế năm nay tại Malaysia. Đây là con số kỷ lục sau 16 lần triển lãm, cho thấy sự quan tâm của thế giới tới ngành công nghiệp trị giá hàng ngàn tỷ đô la này. Tuy nhiên, chỉ có duy nhất một doanh nghiệp Việt Nam xuất hiện tại triển lãm, cho thấy điều ngược lại. Và với hơn 1 tỷ người tiêu dùng các sản phẩm Halal và ngay cả trong khối ASEAN cũng là rất lớn, khoảng gần 300 triệu người. Thì đó là một cái thị trường rất lớn mà các doanh nghiệp Việt Nam chưa tận dụng được. Lý do có thể là một là họ chưa nhận thức được cái tầm quan trọng của cái thị trường Halal. Thứ hai là có thể là thiếu thông tin. Thực tế là đã có một số doanh nghiệp Việt Nam tham gia vào lĩnh vực Halal, chủ yếu là về thực phẩm, hàng nông sản chế biến và trên sản phẩm đã có logo chứng nhận Halal. Tuy nhiên, theo các chuyên gia, đây mới chỉ là nỗ lực từ doanh nghiệp, chứ Việt Nam chưa hình thành đủ một hệ sinh thái để phát triển ngành công nghiệp Halal. Việt Nam có các sản phẩm Halal tiềm năng như cà phê, trà, hạt điều, các loại gia vị, nhưng không có cơ quan nào quản lý về quy trình chế biến cũng như tiêu chuẩn Halal ở Việt Nam. Hiện Việt Nam có cơ quan cấp chứng nhận Halal có trụ sở ở Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh. Có thể nói tiềm năng thì lớn đấy, nhưng chưa có động thái gì để phát triển thành quy mô công nghiệp. Năm 2018 ghi nhận kỷ lục của ngành nông nghiệp Việt Nam khi xuất khẩu vượt mức 40 tỷ đô la Mỹ. Tuy nhiên thì kết quả này sẽ còn tốt hơn nhiều khi mà các doanh nghiệp Việt Nam có thể chú trọng hơn nữa tham gia vào lĩnh vực Halal để có thể tiếp cận thêm tới cộng đồng người tiêu dùng Hồi giáo vốn chiếm gần 1/4 dân số thế giới. Có tới 1,8 tỷ người Hồi giáo trên thế giới sẵn sàng sử dụng các sản phẩm có logo Halal như thế này. Và việc có quá ít doanh nghiệp Việt Nam tham dự một hội chợ Halal hàng đầu thế giới tại Malaysia cho thấy là các doanh nghiệp Việt Nam dường như đã quan tâm không đầy đủ và đang bỏ lỡ thị trường quan trọng này. Trong 1.000 doanh nghiệp tham gia hội chợ chỉ duy nhất có một doanh nghiệp Việt Nam, đúng là một con số rất đáng suy ngẫm đúng không ạ? Nhất là khi mà tôi biết rằng doanh thu mỗi năm của ngành công nghiệp Halal lên tới là 2.300 tỷ đô la Mỹ. Vâng, cũng dễ hiểu về con số này bởi vì chị cũng biết là dân số của ASEAN chúng ta có một nửa là người Hồi giáo. Và trong đó thì có một số thị trường mà các cái nông sản Việt Nam có thể hướng đến như là thị trường UAE, Kuwait, Indonesia, Malaysia. Đây chính là cơ hội cho các doanh nghiệp xuất khẩu quan tâm đầu tư phát triển khu vực thị trường này. Việt Nam cần làm gì cũng như cần học hỏi kinh nghiệm gì từ các nước để phát triển ngành công nghiệp Halal. Dưới đây là một số ý kiến mà chúng tôi ghi nhận được.
Về logic, hoa quả đã là halal rồi. Công ty Việt Nam chỉ cần chú trọng tới quá trình chế biến, tuân thủ theo quy định halal là có thể bán vào thị trường Malaysia để người Hồi giáo có thể mua và cần có chứng chỉ. Để đáp ứng cái sản phẩm của công ty đạt được cái tiêu chuẩn halal, thì cái yếu tố đặc biệt nhất đó là cái vỏ của cái viên nang, cái viên nang mà người đạo Hồi uống, đó là cái vỏ viên nang nó không được bằng da lợn mà bắt buộc phải bằng gelatin của da cá. Chính vì thế là công ty đã nhập các cái gelatin da cá Hồi của bên Nhật để về sản xuất. Điều mấu chốt là nếu bạn không có một cơ quan chuyên trách về halal thì sẽ không hình thành nên cấu trúc mà là làm ăn tự phát. Như ở Malaysia chúng tôi có tập đoàn phát triển halal. Hiện chúng tôi đã có sự hợp tác với Liên minh Hợp tác xã Việt Nam để thành lập một tổ chức kiểu như Tập đoàn Phát triển Halal Việt Nam. Malaysia thông qua Tập đoàn Phát triển Halal có thể giúp Việt Nam đánh giá mức độ sẵn sàng, như xem có cơ quan cấp chứng nhận halal chuẩn hay chưa, có chính sách phát triển phù hợp hay chưa, hay đã có nhân lực vận hành hệ sinh thái halal ở Việt Nam. Qua đó chúng tôi có thể đưa ra những đề xuất ưu tiên để phát triển halal ở Việt Nam. Vâng, cũng chia sẻ thêm với bà con và doanh nghiệp, thị trường dành cho người Hồi giáo không đòi hỏi tiêu chuẩn kỹ thuật cao như Mỹ, châu Âu, nhưng lại yêu cầu tiêu chuẩn halal rất khắt khe. Tại Việt Nam thì các nông sản như chè, cà phê, hồ tiêu, hạt điều đều có thể nhanh chóng đáp ứng được những tiêu chuẩn này. Tuy nhiên, các chuyên gia cũng lưu ý nếu chỉ một lần không đúng như cam kết về chất lượng đạt chuẩn thì chắc chắn là không có cơ hội làm ăn và xuất khẩu vào thị trường Hồi giáo lần thứ hai.